제가 발전소에서 주요 병력은 전기 쪽하고 오퍼레이션 쪽이었지만 전기를 하면서 제가 발전소 가바나 시스템을 메인트넌스를 한 5, 6년 했고요. Thầy chủ yếu ở lĩnh vực chính của thầy là điện và vận hành nhà máy, nhưng mà thầy thực ra có kinh nghiệm trong việc sửa chữa bảo trì INC này khoảng 5-6 năm. 여러분들도 앞으로 이제 오퍼레이션을 계속 오래 하시면 알겠지만 오퍼레이터를 오래 하다 보면 발전소 전 설비와 전 계통에 대해서 충분히 이해가 되게 됩니다. Tại vì khi mà mình vận hành nhà máy thì mình cũng phải rất hiểu rõ cái mạng lưới điện. 제가 그런 경험을 가지고 오늘 말씀드리도록 하겠습니다. Dựa theo các kinh nghiệm của thầy trong cái lĩnh vực này thì thầy sẽ giảng cho bạn hôm nay. 그리고 제가 발표한 주 내용은 주로 한국에 있는 발전소에서 실제 화력 발전소에서 적용하고 있는 메인트넌스 프랙티스가 되겠습니다. Chủ yếu các nội dung chính thầy sẽ dựa trên các cái thông số và các chỉ số của nhà máy điện ở Hàn Quốc để giảng được việc 네, 제가 말씀드릴 내용은 발전소 플랜트 컨트롤 시스템에 대한 전반적인 내용을 말씀드리고 đầu tiên là hệ thống điều khiển nhà máy điện. 그다음에 기본적인 작업을 말씀드리고요. Tiếp tục là các cái công việc cơ bản. 그다음에 INC 관련되는 이킹먼트에 대한 정비와 정비 절차에 대해서 Và 말씀드리겠습니다. bảo trì cũng như là quy trình của các cái thiết bị điều chỉnh. 그다음에 INC를 정비하면서 자주 문제가 되는 INC 커넥터 부분과 파워 서플라이 정비에 대해서 말씀드리도록 하겠습니다. Tiếp theo là bảo trì cái đầu nối INC và cuối cùng là cái bảo trì bảo dưỡng cho nguồn điện. 시간이 되면은 나중에 실제 페이퍼 케이스를 가지고 말씀드리도록 하겠습니다. Cuối cùng là nếu mà sau cuối buổi mà có thời gian thì thầy sẽ bỏ một thời gian để nói qua về các trường hợp và cái 예, 여러분의 발전소도 여기 있는 화력 발전소도 아마 이와 같은 모습을 하고 있을 겁니다. 이게 현재 한국에 있는 남부 발전소의 협찬할 발전소입니다. đây là cái sơ đồ chính của các cái bộ phận của cái nhà máy nhiệt điện, thì điện than, thì chắc nhà máy của mình nó cũng đang được thiết kế như vậy. 예, 석탄이 배 내려지면 이제 들어가서 từ than nó được chuyển từ tàu vào. 여기서 이제 미분탄이 되고 Sau đấy thì nó sẽ trở về 여기서 nó sẽ được xoay, nó sẽ được nghiền đi. 알기펜에 의해서 미분탄이 이제 보일러에 노로 들어가면서 이제 연소가 되겠죠. nó sẽ đi vào bên trong boiler của boiler. 이런 기본적인 원리는 여러분들이 이미 배웠기 때문에 다시 설명을 하지 않겠습니다. Đây là cái sơ đồ này thì mọi người cũng đã rất là rõ rồi, thì thầy sẽ thông qua bỏ qua. 예, 이번에는 발전소 플랫 컨트롤 시스템에 대해서 한번 말씀드리겠습니다. Tiếp tục hệ thống điều khiển của nhà máy. 여기 보면은 여러분들 자료에 현재 지금 이 발전소 사용하고 있는 DCS 시스템, 디스트리뷰션 컨트롤 시스템에 대한 계약서입니다. DCS hệ thống điều khiển nhà máy phát điện, thì là bên mình đang sử dụng hệ thống điều khiển là DCS. 예, 주제실에 이런 오퍼레이션 워크스테이션이 있고요. Đầu tiên là sẽ có operator workstation này. 예, 그다음에 이제 phần điều khiển. 설계경의 로직 변경을 위한 엔지니어링 워크스테이션, 그다음에 각 보일러나 메인터 등 각 설비별로 컨트롤하기 위한 프로세스 유닛가 있습니다. Sẽ có processing units, là nó sẽ là từng cái cụ để điều khiển. 그다음에 이제 터빈을 컨트롤하기 위한 터빈 컨트롤 시스템 별도로 있고, có cái phòng turbine monitoring and control là để điều khiển turbine. 여기는 지금 두산에서 터빈을 공급했기 때문에 아마 두산에서 개발된 가바나 컨트롤 시스템이 들어가 있을 겁니다. 터빈 컨트롤 시스템이. Bởi vì là turbine của mình là của Busan ấy, thì chắc là mình sẽ sử dụng cái hệ thống điều khiển monitoring and control của Busan phát triển. 이 시스템은 여기 지금 DCS 시스템 에머슨에서 공급한 것으로 알고 있는데, 한국에 있는 한국 발전소에 있는 에머슨에서 공급한 DCS 시스템이 계약들입니다. Đây là DCS, là hệ thống DCS ở Hàn Quốc, thì
앞에서 본 DCS하고 크게 차이는 없습니다. 단지 명칭만 좀 다를 뿐이고요. Nó cũng giống cái DCS vừa rồi, nó chỉ khác nhau ở cái tên thôi. 네, 앞에서 말씀드린 엔지니어링 워크스테이지 있고 네, 문제는 Nó cũng giống như cái vừa rồi thì có engineering 워크스테이지. workstation này. Xong 예, rồi 운전 제어와 운전원이 사용하는 오퍼레이션 워크스테이지 있고요. 스테이션이 있고요. operation workstation là cái OWS, là cái phần mà 예, 데이터를 저장하고 관리하는 HCI có một 있고요. cái SSI là cái phần lưu trữ data. 여기 이 부분은 지금 우리 보안 시스템. Ở bên trên là phần bảo an, hệ thống bảo an. 여기는 지금 드론 난바가 되어 있는데 이전에 Cái prop, 프로세싱 유니트가 이런 식으로 똑같이 cái prop mọi người sẽ nhìn thấy 1, 2, 3, 4, 5 thì nó sẽ giống như từng cái unit ở cái phía DSI của 그 DCS라는 개념이 보일러, 그다음에 레인저 펌프 설비별로 중요 설비별로 이렇게 개별 지원을 한다는 그런 의미로 cái DSI kia DCS입니다. thì nó sẽ từng cái unit, nó sẽ điều khiển cái bộ phận chính. 그다음에 이제 외부니까 DCS가 아닌 Nhưng không ngoài 서비스 cái bộ phận chính ra, 시스템이나 아니면 외부 이런 PLC와 같은 시스템 연결하기 위한 인터페이스하기 위한 nó 오피스 sẽ có một cái phần để kết nối bên dưới cái bộ phận bên ngoài. 저 밑에 부분이요. 아니 이게 ECMS나 PLC 이런 것들을 연결하기 위해서 ECNF hoặc là PLC 연결하기 위해서 우리가 OPC라는 걸 사용하고 있습니다. nó kết nối thì nó sẽ kết nối bằng cái OPC kia. 네. 기본적으로 어쨌든 DCS 시스템은 어떤 회사든지 기본적으로 이런 개념을 가지고 설계가 되고 있고 Tất cả các nhà máy điện thì nó đều được thiết kế những cái hệ thống điều khiển hệ thống control như thế này. 네. 네. 기능적으로 참조하시면 될 것 같고요. Phần 8 là những cái hệ thống điều khiển nhà máy các phân loại và các chức năng thì mọi người có thể đọc qua tài liệu của vậy. 발전 소프 시스템 여러분들 잘 아시다시피 현장에서부터 Kết hợp sơ đồ hệ thống điều khiển. 데이터가 취득이 되고 그 데이터를 Data thì đi vào này. 아날로그 시그널이나 아날로그 Nó 시그널 sẽ 때 chuyển thành những cái tín hiệu analog. 전압이나 전류를 바꿔서 Nó sẽ chuyển thành tín hiệu. 우리 주재실 옆에 가면은 일렉트로닉 이퀴먼트 룸이 있죠. 거기서 이제 디지털 신호로 변경이 됩니다. Nó từ tín hiệu analog thì nó sẽ chuyển sang thành tín hiệu digital. 그 신호가 DCS를 거쳐서 Sau khi những cái tín hiệu đấy nó sẽ đi qua DCS. 운전원들이 앉아 있는 OIS까지 간 겁니다. Sau đó thì nó sẽ chuyển ra về iOS và về chỗ cái người điều khiển, cái người vận hành hệ thống. 네. 운전원은 MCR에서부터 현재까지 그 반대로 움직이겠죠. Còn cái người output là cái phía mà mình là điều chỉnh, nó sẽ đi ngược lại với cái phía input là phía từ hệ thống chuyển vào cho người điều khiển. 물론 메이크가 좀 다를 수 있는데 기본적으로 이런 메커니즘을 가지고서 설계가 되어 있습니다. Tùy theo từng nhãn hiệu mà nó có thể khác, nhưng mà hầu hết là họ sẽ đi, hầu hết các hệ thống điều khiển nó đều là đi theo cái phương thức như thế này. 네, 참고로 제가 준비한 PPT가 한 100장이 넘거든요. 근데 이 3시간 만에 100장을 소화할 수는 없고 그 세세한 절차 이런 것들을 생략하고 넘어가도록 하겠습니다. Tại vì cái bài giảng của thầy là hơn 100 trang, 120 trang, cho nên cái phần nào mà mình có nó kiến thức cơ bản và mình có thể đọc được trong tài liệu thì thầy sẽ bỏ qua những cái phần quan trọng của thầy sẽ giảng. 우리 현장에 사용하고 있는 압력이나 온도, 유량, 레벨 등을 측정하기 위한 대치 장비가 있습니다. Thì ở đây thì sẽ có các cái loại thiết bị đo ở bên ngoài, ví dụ như là đồng hồ đo, các cái chỉ thị cũng là đồng hồ đo. 그다음에 각종 설비 모니터링이나 제어, 그다음에 프로텍션을 위한 스위치들이 있고요. Và có các cái loại công tắc ở ngoài, ví dụ như pressure SW, level SW. 우리 현장에 프로세스 양은 수를 전환하기 위한 전송계가 있습니다. Có cái bộ truyền là truyền tín hiệu từ ngoài vào hệ thống. 뭐 압력 전송기, 레벨 전송기, Như là bộ truyền áp 온도 lực 전송기 này, 이런 것도 있고요. truyền nước này. 그다음에 온도 센서가 우리가 현장에 사용하고 있는 온도 센서가 두 가지가 있죠. 서머카프하고 Và có RTD가 있죠. 잠시만, 제가
소리. 통역하는 시간을 주셔야 제가 할 수 있어요. Và sẽ có cảm biến nhiệt độ, thường là sẽ có hai loại cảm biến nhiệt độ đúng không ạ? 주로 서브카프는 여기 나온 것처럼 하이테크 보온을 측정하기 위한 장비로 많이 사용하고요. 어떤 거 할 텐데? 서브카프리. sẽ có loại TC là dùng để đo cho những cái nhiệt độ cao. 그래서 우리가 보일러 쪽 이런 높은 온도 측정하는 데 주로 서브카프리 많이 사용되고 있습니다. Và thường là cái loại TC người đo nhiệt độ cao là hay đo ở boiler và cái bộ phận mà lên đến nhiệt độ cao. 그리고 RTD는 이제 주로 저온 측정이 많이 사용되고 있고요. Và có một loại là ITD là thường là để đo nhiệt ở những vùng nhiệt độ thấp hơn. 그리고 발전기나 터빈 쪽에 발전기나 제너레이터 쪽에 사용되고 있습니다. Thường là để đo nhiệt độ ở máy phát điện hoặc là máy biến áp. 물론 이 구분이 명확하지는 않습니다. Tuy nhiên là nó cũng không phải là phân biệt một cách rõ ràng, không phải tách biệt một cách rõ ràng. 어쨌든 기본적으로 서브카프는 보온 측정에 많이 사용하고 있고 RTD 저온 측정에 많이 사용되고 있습니다. Nói chung là TC, tuyến đo nhiệt TC, cảm biến nhiệt độ TC thì sẽ thường dùng cho những cái phần nhiệt độ cao, còn lại là ITD thì sẽ dùng cho vùng nhiệt độ thấp. 현장에 이제 이런 프로세스 측정 말고 분석을 위한 장비들이 많이 사용되고 Và 있죠. cũng có rất nhiều ngoài những cái thiết bị đo thì cũng có những cái thiết bị phân tích như là ở ngoài trường. 예, 컨덕티비티 메타나 trường. 아니 가스 아나나 이런 것들 사용되고 있습니다. phân tích khí ga hoặc phân tích conductivity. 그다음에 또 우리가 신호를 주기 위해서 스위치 같은 걸 제공하기 위해서 이런 작은 레이저가 많이 사용되고 있고요. Ngoài ra thì cũng có các loại rơ le thiết bị truyền động nóng mạnh và lực. 이런 퓨즈도 많이 사용되고 있습니다. Và cũng có các bầu trì nữa. 그다음에 우리가 또 현장에 프로세스를 제어하기 위해서 릴레이 컨트롤 밸브도 많이 사용되고 있죠. Và cũng ở bên ngoài ra thì cũng có hệ thống dùng trong nhiều hệ thống, đấy là cái van điều khiển khí nén. 네, 참조하시기 바랍니다. Và các hành động an toàn khi có sự cố thì mọi người có thể tham khảo ở trên tài liệu. 또한 각종 컨트롤 밸브의 위치를 지시하기 위한 포지셔너가 많이 사용되고 Có 있고요. cả cái bộ định vị là để nó sẽ định vị vị trí của các cái van. 그다음에 실제적으로 위치를 제어한 액추에이터. Và có cả cái bộ truyền động là actuator. 그다음에 각종 밸브의 유니트 밸브의 에어신을 제공하기 위해서 이런 에어 레귤레이터나 부스터 릴레이 이런 것들이 사용되고 Có các cái 있습니다. phụ kiện van giống như kiểu air regulator, booster, delay, các loại phụ kiện trở van giống như trên hình. 그다음에 이제 우리가 터빈 밸브 같은 걸 제어하기 위한 이제 유압 계통이 있는데요. 터빈 터빈 밸브 구동하고 제어하기 위한 cái 유압 계통이 있습니다. và sẽ có van điều khiển thủy lực để điều khiển cái áp lực ở van của tua bin. 물론 이런 펌프들은 전부 기계 쪽에서 이제 관리를 하고 있지만, 일단 하이드롤 오일을 제어하기 위한 하이드롤 컨트롤 밸브가 Và 있습니다. van điều khiển thủy lực 이거 언제 사오는데? 터빈 밸브를 구동하고 제어하기 위해서 이런 하이드롤 컨트롤 밸브가 사용됩니다. van thủy lực này là cũng để điều khiển cái van ở tua bin. 종류로서는 스탑 컨트롤 밸브, Nó sẽ để dừng hoặc là mở Propulsion van này. control valve. Ví dụ như là có stop control van này. 세프티 브라이트스 밸브 이런 것들이 있습니다. control van. 여러분들이 혹시라도 그 하이드롤 계통, 터빈 트립 계통을 정비하는 대책 경비원이라면은 이 오일 계통의 어떤 흐름에 대해서 확실하게 알고 있어야 됩니다. Thì nếu mà mình là một nhân viên mà sau này sẽ phải bảo hành bảo chữa liên quan đến các van này nhiều thì mình cần phải tìm hiểu kỹ về các loại van cũng như là các phụ kiện van. 나중에 이제 이게 실제 운전에 들어가게 되면 기계하고 계속 부딪힙니다. 기계 문제냐, 계층 문제냐 이제 따질 때, Khi mình 이게 문제가 됐을 때 기계층 문제냐, 계측적인 문제냐, 항상 이슈가 됩니다. thì khi sau này khi gặp vấn đề thì nó có thể là vấn đề do máy móc hoặc là vấn đề do các cái hệ thống đo, thì mình sẽ phải xem là do là vấn đề từ máy móc hay là vấn đề từ cái hệ thống đo. 그런 걸 대비해서 이런 그 유압 변호도 해소할 수 있는 능력이 있어야 됩니다. Thì mình cũng phải test được cả cái loại van điều khiển như thế này.
예. 그 서브웨브라고 해서 우리가 가발 컨트롤 같은 가발 컨트롤 좀 할 때 쓰는 서브웨브입니다. Nó có một loại van nữa là van servo valve, 온 제사원다. 터빈 가발 컨트롤 할 때. 가바나, 가바는 뭐죠? GOVER인 말 영어로. 터빈 스팀 컨트롤 밸브. Nó là cái van để control cái khí ở trong tua bin. 네, 우리 터빈 스팀 컨트롤하는 스팀 컨트롤 밸브에는 여러 가지 Nó có những cái 컨트롤 van van 밸브가 여러 가지 van 연결이 điều chỉnh 됩니다. cái khí thôi thì nó có rất là nhiều bộ phận giống như 네, 포지션하고 컨트롤러나 트랜스미터 전부 대칭해서 정비를 해야 như 됩니다. là position controller này rồi dưới có position transmitter. 네, 이것은 지금 하이드 컨트롤 밸브의 구동 원리를 지금 보여주고 있는데요. Đây là cái nguyên lý hoạt động của hệ thống van thủy lực. 그러니까 이게 지금 밸브의 컨트롤 대상이고 여기에 들어간 오일을 천천히 얘기했어요. 제가 통역할 시간을 네, 주셔야 계속 그렇게 얘기하면 지금 못해요. 그래서 거기 대상이에요. 예, đây là 이게 cái phần mà điều khiển, 예, cái 스팀 bộ phận 컨트롤 mà điều 밸브. khiển nhé. 그다음에 스팀 컨트롤 밸브를 구동하기 위해서 이 녹색으로 된 배관을 이용해서 이제 오일을 đi qua cái đường màu xanh là cái đường ống để 오일을 넣고 빼고 해야 되는데 이게 그 오일을 넣고 빼고 하는 게 지금 nó sẽ sử dụng dầu để điều khiển. 하이드 컨트롤 밸브인 거죠. Chính vì nó là các van thủy lực ở phần đó nó sẽ có oil 놓고 빼고 하는 거예요. nó sẽ 제어오일. 그거는 놓고 빼야 네, 이렇게 네, 컨트롤할 수 있는 네, 거예요. 그렇죠. nó sẽ điều khiển van thủy lực, nó sẽ điều khiển bằng cách là điều khiển bằng dầu, khi là để dùng áp lực dầu để vận hành cái van. 거기에 아주 높은 압력을 제공하는 Ở dưới thì có 하이드롤릭 제너레이션 nó có một 파트가 ống 있어요. để tạo áp lực cao ở phía dưới á. 어쨌든 이 부분은 특히 이제 대치에서는 크게 관여할 부분은 아닌데 Thì cái bộ phận ở bên dưới 컨트롤 thì 파트는 trên hệ 이제 thống điều khiển thì nó không hệ thống điều khiển thì nó không điều chỉnh đấy. 위에는 뭐라고 하죠? 여기는 하이드롤릭 컨트롤 파트인데 이 부분은 대치해서 메인트넌스 해야 Cái 된다. phần van thủy lực ở bên trên là cái phần van mình có thể điều khiển điều khiển trên hệ thống được. 그리고 이제 밸브에 있는 포지션을 할지 Ví dụ như là có thể điều khiển vị trí của cái 포지션 컨트롤러 이런 것도 물론 대치해서 메인트넌스 하고요. thì trên hệ thống mình có thể điều khiển được vị trí của cái van, rồi độ đóng mở của cái van ở trên hệ thống của mình. 그리고 오퍼레이팅 프로세스는 아래와 같습니다. Cái cách quy trình mà điều khiển cái van này thì có thể tham khảo ở bên dưới. 네, 다음은 이제 제어 타입에 대해서 말씀드렸는데요. 여러분들도 이미 학교에서 배웠듯이 우리 개방 오픈 루프 시스템이 있고요. Thì phía dưới là các cái loại điều khiển thì có hệ thống vòng mở open lock system. 오픈 루프 시스템은 그냥 입력해서 제어하는 대로 그대로 그냥 아웃풋을 내버리는 그런 시스템이에요. Hệ thống này thì khi mà mình đưa tín hiệu vào thì nó sẽ input như nào, nó sẽ output, nó sẽ ra được tín hiệu như vậy. 예, 클러스터 루프 시스템은 Tiếp tục là hệ thống vòng kín. 입력값과 출력값을 비교를 해서 그 펜차만큼 제어하는 Nó 그런 sẽ 효과가 là 있습니다. nó sẽ so sánh cái giá trị khi mình đưa vào và input và output, sau đó nó sẽ feedback lại và ngược lại hệ thống để mà bù thêm nếu mà thiếu. 네, 또한 캐스케이드 컨트롤 방식이 있는데요. Tiếp tục là điều khiển. 이 방식은 그러니까 1차 프라이머리 제어기가 있고 세컨더리 Có 제어기가 hai 있는데 cấp là cấp 1 điều khiển Secondary cấp 1 và 제어기가 điều khiển 있습니다. cấp 2. 얘는 이 프라이머리 제어기는 원래 컨트롤 목적을 달성하기 위한 그런 제어기이고 Cái điều khiển cấp 1 là điều khiển là nó sẽ cố gắng đưa vào điều khiển theo đúng cái định mức mà mình lúc đầu mình setting. 얘는 세컨더리 제어기는 어떤 외란이나 이런 거에 대비해서 좀 미세한 컨트롤을 하기 위한 그런 Còn cái điều 시스템이에요. khiển cấp 2 là trong cái trường hợp mà có
주급수 제어 쪽에 이런 방식을 많이 사용하고 있습니다. 어디? 주급수 제어. 물 제어. cái hệ thống này chủ yếu là sẽ dùng trong nhà máy là cái hệ thống điều khiển van nước và nhiều. 한 가지 예를 들면은 우리가 세면장에서 뜨거운 물을 쓰려고 하는데 35도짜리 뜨거운 물을 쓰려고 하는데 ví dụ như là ở hiện trường mình đang muốn sử dụng nước là khoảng 그 35도는 얘가 제어하는 거예요. 35도 제어는 얘가 하는 거고. ví dụ mình muốn điều khiển là nước là 35 độ thì là cái bộ điều khiển cấp 1 nó sẽ điều khiển là để nước là 35 độ. 근데 옆방에서 따뜻한 물을 또 써버리잖아요. Nhưng mà ví dụ ở bên cạnh mà cũng có đổ thêm nước ấm vào. 그러면 물의 압력이 떨어지면서 찬물이 또 들어올 거 아니에요. 그럼 온도가 낮은 물 나올 수 있잖아요. 압력에 내려서. 그러니까 옆집에서 네. 그 따뜻한 물을 또 쓰니까 그 배관의 압력이 떨어지면서 아니 발전소 얘기하는 아니, 거예요? 집에서 예를 얘기하는 들어서, 거예요? ví dụ thầy đang lấy ví dụ về ở nhà nhé, không phải là ở nhà máy điện. Tức là ví dụ ở nhà mình mình sẽ có 2 phòng đúng không? Ví dụ phòng tắm mình sẽ để một phòng tắm mình đang mở nước ấm là 35 độ nhưng mà 그래서 이 세컨더리 제어가 35도 그리고 옆방에 옆방들이 이제 물을 쓰잖아요. nhưng mà ví dụ như phòng bên cạnh là cũng mở nước đúng không ạ? 그럼 따뜻하게 잘 나오던 물이 갑자기 좀 미지근한 물이 나올 수 있잖아요. Thế thì cái phòng mà mình đang mở nước nóng ấy thì nó sẽ nước của nó sẽ không ấm nữa mà nó có thể là nước lạnh nó sẽ đi vào đúng không? 그럼 미지근한 물이 원래 목적이 35도에 나오도록 저어해주는 역할이 세컨더리 제어입니다. Thế đây là thầy giải thích ở ngoài như thế là cái bộ điều khiển thứ hai ấy, là nó sẽ ví dụ như mình lúc đầu mình setting nước là ấm là 35 độ rồi nhưng mà có điều kiện bên ngoài nào làm cho cái nước ấm đấy nó không được là 35 độ thì cái nấc điều khiển thứ hai là nó sẽ điều khiển để nước trở về lại 35 độ. Đấy là có hai cái nấc điều khiển như vậy. 다음에 또 가장 제어 쪽에서 많이 사용되고 있는 PID에 대해서 말씀드리겠습니다. Và tiếp theo là một cái điều khiển PID cũng là điều khiển hay được dùng 잘 아시다시피 그림과 같이 PJ는 이와 같이 실제 목표값하고 실제 제어값하고 그 편차가 클수록 빨리 비례해서 제어하는 그런 특성을 가지고 있습니다. nó sẽ là ví dụ như là khi mình nhập cái giá trị vào hệ thống và sẽ có độ chênh lệch giữa giá trị của mình nhập và cái giá trị output ra thực tế. 근데 목표값하고 제어값이 편차가 거의 없으면 이와 같이 목표값 계속 P 신호가 발생되지 않아가지고 이와 같이 목표값 도달하지 못하는 그런 단점을 가지고 있습니다. P 신호가 얘가 하는 거예요? 그러니까 이 목표값과 네. 이 제어값이 네. 클 때는 네. 잘 따라오는데 네. 이게 작아지면 더 이상 이게 그 신호를 저를 못해가지고 제어를 못해서 목표값을 도달 못한다는 거죠. 항상 대리심이 있는 거죠. 이 시스템에 그렇게 된다는 얘기. 네, PD의 특성이라는 거예요. Tại ở trong cái bộ điều khiển PDI này thì nếu mà điều khiển P là điều khiển tỷ lệ ấy, khi mà mình đưa ra một cái chỉ số là target của mình là ví dụ như là 100 xong rồi nó sẽ đi dần dần lên là 100 nhưng mà khi mà cái độ chênh lệch càng ngày càng ngắn ấy, thì cái giá trị P này nó sẽ không đạt được đến mục tiêu là nó sẽ không bao giờ lên được đến đúng cái mục tiêu mà mình điều chỉnh. 우리가 PID 제어에서 PID 제어를 적용하지 않으면 Nếu 이런 mà 식으로 mình không điều khiển bằng PID á, 이런 식으로 제어하지 않으면
Tức là PID. 네, 이런 식으로 오버슈트도 크게 발생이 되고 끝까지 이 목표값 도달하지 못합니다. PID를 이용하지 않으면 Nghĩa là nếu mà mình không điều khiển chế độ PID á, thì là không bao giờ nó sẽ về lại đúng cái giá trị mà mình muốn điều khiển. 우리가 PDR을 도입하면 이런 식으로 이 목표값 말씀드린 바와 같이 목표값 도달은 빨리 하지만 최종적으로는 목표값을 못 Igo PID của 이건 PID, 이건 PD예요. Nghĩa là nó có hai kiểu điều khiển. Nếu mà điều khiển thông số P thì là lúc để nó sẽ đi lên đến gần đến cái giá trị mà mình mong muốn nhanh, nhưng mà cuối cùng thì nó sẽ không lên được đến đúng cái giá trị. Ví dụ mình setting là 100 thì nó chỉ lên được, nó lên rất là nhanh gần đến 100 nhưng nó sẽ không đạt được đến là 100. Nhưng mà khi mà điều khiển PID ấy, thì nó sẽ lên xuống nhưng cuối cùng thì nó sẽ về được đúng cái giá trị mà mình mong muốn. 그럼 여기 다음 나오는데 PI 제어를 Và sẽ có dạng điều khiển là điều khiển PI. PI 제어를 이용하게 되면은 Nếu mà điều khiển dạng PI này thì nó 이런 식으로 결국 따라가거든요. thì điều khiển PI thì nó cũng lên xuống và dần dần. 이런 PID가 없으면 계속 이렇게 목표값 조절 안 되고 계속 발산하게 되지만 PI를 제어하면 결국은 목표값 조절하기 하는데 시간이 많이 걸립니다. 시간 많이 걸려요. Thì cái PI này ấy, thì nó cũng lên xuống và dần dần nó cũng trở về đúng cái giá trị mà mình muốn điều khiển, nhưng mà nó lại mất rất là nhiều thời gian, nó sẽ mất thời gian dài. 이와 같이 PD어에서 목표값 조절을 하는데 여기서부터 시간이 많이 걸리는 거예요. Đấy, như mình vẽ thì cuối cùng là cái điều khiển PI này thì nó cũng về được đến đúng giá trị. Ví dụ như thế nào đấy, ví dụ là tốc độ là 100 km thì nó cũng sẽ về được đến đúng cái giá trị mình mong muốn, nhưng mà nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. 그다음에 PID 제어를 하게 되면 아까 PID 제어만 할 때는 그 목표값 조절하는데 시간이 많이 걸렸지만 PID 제어를 함으로 인해 가지고 목표값 조절하는 빨리 조절할 수가 있습니다. Đấy thì thầy nói PI thì cuối cùng nó cũng sẽ về được giá trị mà mình sắp đặt, nhưng mà nó mất nhiều thời gian. Nhưng mà khi mà sử dụng đến chế độ là PID ý, thì là nó sẽ nhanh hơn và nó sẽ về đúng cái giá trị mà mình setting. 여러분들이 현장에서 개인을 조절할 때 PID 제어, 개인을 제어할 때 항상 이런 개념을 머리에 두고서 개인을 제어하시면 Thế 됩니다. nên khi mà mình điều khiển ấy, thì mình xem mình phải xem hiện trạng để xem mình sẽ điều khiển nó ở cái chế độ là PID hay là PI hay là 이와 같이 그림과 같이 PD어만 사용하게 되면 PID어만 사용하게 되면은 도달할 시간이 오래 걸리지만 디퍼런셜 이용하고 빨리 목표를 도달할 수 있습니다. PID thì nó sẽ về đúng cái target value là cái giá trị mong muốn của mình về là gì đó. 다음은 실제적으로 현장에서 이루어지고 있는 IH 관련 작업 메인테넌스에 대해서 말씀드리겠습니다. Thì thầy sẽ giảng phần tiếp theo là các công việc cơ bản và 그중에서 cái rủi ro. 그중에서 가장 기본적인 게 이제 캐리브레이션 작업인데요. Đầu tiên là đề xuất của thiết bị đo. 이 캐리브레이션은 대측기의 정확도를 유지하기 위해서 대측을 교정하는 걸 말하는데 보통 그 교정 기간은 Thường là chu kỳ hiệu chuẩn của nó sẽ là 교정 기간은 한국 같은 경우에는 국가 그 교정 기관이 있어가지고 거기서 어떤 가이드라인을 제시해 주고요. thường là như ở Hàn Quốc thì là nó sẽ có tiêu chuẩn quy định của quốc gia, thì nó sẽ tuân thủ theo chu kỳ quy định trong thông báo tiêu chuẩn trong quốc gia của Hàn Quốc. 그다음에 대책기의 어떠한 사용 주기나 사용 목적, 그다음에 불확실도, 그다음에 대책기의 설치 환경 이런 것을 고려해서 캐리브레이션 주기를 정하고 있습니다. Và cái thiết bị được
cái chu kỳ độ chuẩn của nó thì sẽ dựa theo là tần suất sử dụng này, rồi mục đích sử dụng, độ đảm bảo và môi trường làm việc của thiết bị. 어쨌든 전 객직기가 최소한 2년에 한 번은 캘리브레이션을 하도록 그렇게 지금 주기를 정해서 운영하고 있습니다. Các cái thiết bị đo này thì ít nhất là nó sẽ phải có cái thời gian hiệu chỉnh của nó ngắn hơn 2 năm, tức là ít nhất 2 năm mình sẽ phải hiệu chuẩn nó một lần, và mình sẽ phải điều chỉnh nó một lần. 네, 규정의 규정 관련 절차입니다. 네, 참고하시기 바랍니다. Một cái phần việc quy trình hiệu chuẩn thì mọi người có thể tham khảo cái bảng này. 물론 이 절차는 한국 절차이지만 여기 발전소에 많은 그 규정 절차를 만들어가지고 운영하시면 될 것 같습니다. Đây là cái quy trình hiệu chuẩn này thì nó là của Hàn Quốc, nhưng mà mọi người có thể tham khảo và sẽ điều chỉnh là phù hợp với cả nhà máy ở Việt Nam. 네, 그 다음에 하나가 지금 로직 관리입니다. Tiếp tục là sẽ là quản lý logic. 로직이 잘못되면 발전소가 예상치 못한 트릭이 발생할 수 있기 때문에 Nếu mà logic của mình nhập vào không đúng thì có thể xảy ra những cái vấn đề ở nhà máy phát điện của mình. 아까 우리가 그 DC에서 설명할 때도 Giống như là khi mà thầy giới thiệu về nói về DC á, 엔지니어링 워크스테이션에서 하는 주요 업무 중에 하나가 설계변경 관리, Engineering Workstation thì công việc chính của nó sẽ là 설계변경 관리, 로직 관리, nó sẽ quản lý thiết bị này, rồi quản lý logic này. 그다음에 뭐 필요한 시뮬레이션 Ví dụ như simulation là mình sẽ phải thử nghiệm. 이런 것들이 그 엔지니어링 워크스테이션에서 해야 되는 그런 업무입니다. Những cái công việc này thường sẽ thực hiện ở cái engineering workstation. 그래서 로직은 cái bộ phận đó. 로직 변경 필요할 때마다 항상 해줘야 되고요. Ví dụ là khi mà mình cần phải luôn luôn phải tiến hành chỉnh sửa hoặc là xây dựng logic khi mà mình cần thiết. 예, 변경 시에는 발전소가 충분히 협의를 거쳐서 하는 게 맞습니다. Khi mà mình thay đổi logic ấy, thì mình bắt buộc là mình phải thảo luận với toàn bộ những cái bộ phận ở trong nhà máy phát điện của mình. 네, 현재 지금 한국 발전소 적용하고 있는 로직 변경 절차입니다. Đây là cái quy trình quản lý logic cũng như là biến đổi logic ở nhà máy ở Hàn Quốc. 네, 그 다음에 이제 하는 업무 중에 하나가 시뮬레이션, 아까 말씀드린 것처럼 워크스테이션에서 Công việc nữa cũng quan trọng đấy là cái simulation là cái mô phỏng. 예, 발전소와 workstation thì cũng phải cái công việc mô phỏng này. 네, 발전소 로직 변경 시에 그 로직의 어떤 편합성 확보하기 위해서 발전소와 협의해서 그 시뮬레이션을 충분히 한 다음에 그 로직을 Khi mà mình muốn là thay đổi logic thì bắt buộc là mình sẽ phải có một thời kỳ là mô phỏng để xem cái logic này có đúng hay không, và mình sẽ phải bàn luận với cả các bộ phận nhà máy phát điện để xem logic này là khi mà mình thay đổi nó có ảnh hưởng gì hay không. 네, 다음에 이제 중요한 게 요즘에 이제 디지털화가 되면서 부각되는 게 이제 시큐리티 부분입니다. Là đặc biệt là thời kỳ hiện nay là thời kỳ nói chung là digital, thời kỳ phát triển điện tử rồi nên là vấn đề an ninh điều kiện này nó cũng rất là quan trọng. 시큐리티 부분은 아무리 강조해도 지나치는 없는데요. Đặc biệt là cái vấn đề bảo an này dù là mình cũng rất là cẩn thận rồi nhưng nó cũng là một cái vấn đề mà cần phải 저희 같은 경우는 국가정보기관에서 지정한 가이드라인과 như ở Hàn Quốc thì họ sẽ có hướng dẫn liên quan đến biện pháp bảo vệ của quốc gia, của chính phủ đưa ra. 예, 국가 부처에서 정한 어떤 가이드라인, Rồi cũng sẽ phải có hệ thống xác minh tính tương thích an ninh do có cái guideline, tức là cái hướng dẫn của nhà nước đưa ra. 회사 자체에서 정한 어떤 보안 규정, Rồi ở trong chính nhà máy phát điện cũng sẽ có quy định riêng của nhà máy phát điện. 네, 그런 것들을 다 종합해서 보안 관리를 하고 있습니다. Và nghĩa là họ sẽ phải theo từng cái hướng dẫn, từng cái quy định riêng của nhà nước cũng như là của nhà máy phát điện để mà đảm bảo an ninh cũng như là 그러다 보니 việc an ninh của điều kiện của hệ thống nhà máy phát điện. 그러다 보니 보안 관련 업무가 엄청 많아졌습니다. Nên là có những cái công việc liên quan đến an ninh điều kiện nhà máy phát điện thì nó cũng khá là nhiều. 네, 참조하시기 바랍니다. Mọi người có thể xem qua trên cái bảng 다시 보기 봐야 됩니다. có thể xem qua cái bảng ở trên bảng thầy. 다음에는 그 INC 메인테넌스 프로시저에 대해서 말씀드리겠습니다. Tiếp tục là thầy sẽ nói
아까도 말씀드렸지만 이 지금 프로세저는 현재 지금 한국의 화력발전에서 적용되고 있는 그런 절차가 되겠습니다. Như thầy có nói đây là những cái quy chuẩn của bên nhà máy nhiệt điện ở Hàn Quốc mà mình có thể tham khảo. 전반적으로 우리가 루틴 메인트런스 할 때는 이 같은 절차에 의해서 진행이 되고 있고요. Đây là những cái nhiệm vụ chính là nhiệm vụ là bắt buộc là phải có thì nếu mà nhìn như trên bảng 작업 전에 준비할 사항, những cái công việc chuẩn bị 작업 전에 회의 등의 준비, rồi khi mà các cái chuẩn bị cho công việc này 그다음에 실제 작업. và đặc biệt là thực hiện công việc. 그 작업이 완료된 다음에 작업 완료 Cuối 이런 cùng 순서는 là sau khi kết thúc công việc thì sẽ như thế nào? 하고 있고 우리가 프리페이션 비포 작업 전에는 우리가 오더 이슈를 하고 Ví dụ như là những cái chuẩn bị trước khi làm việc thì sẽ có là phát hành lại công việc là như thế nào. 그다음에 작업의 안전성, 산업 안전 측면에서의 작업의 안전성을 검토합니다. Mình sẽ phải có kiểm tra việc an toàn 그다음에 이 작업을 함으로 인해 가지고 계통에 미치는 영향 và mình sẽ phải kiểm tra đến những ảnh hưởng của các cái có ảnh hưởng gì đến thiết bị hoặc là hệ thống hay không. 로직이나 일렉트릭 드로잉 이런 것들을 이용해서 검토합니다. Ví dụ mình có thể xem xét qua logic này hoặc là xem xét qua bảng vẽ điện. 이걸 근거로 해서 이제 작업 절차를 만들고요. Từ đó thì lấy những cái thông tin từ cái bước thứ ba đấy thì cuối cùng sẽ kiểm tra được quy trình làm việc của mình. 아니 단순한 작업 외에는 뭐 볼트 조임이랄지 이런 단순한 작업 외에는 작업 절차를 만들어서 하는 게 정상입니다. Thì hầu hết là tốt nhất là mình vẫn phải có quy trình làm việc. Mình sẽ phải sắp xếp một quy trình làm việc cho những công việc chính, trừ những cái việc phụ ít khi xảy ra. Còn những công việc chính thì mình sẽ phải có là quy trình làm việc. 실제 작업 준비 단계에서는 이제 관련된 툴을 준비하고 Và cuối cùng là bước tiếp theo là chuẩn bị cho công việc thì ví dụ như là mình sẽ có là kiểm tra các cái thiết bị công cụ làm việc này. 발전부에 이제 작업을 시작한다는 통보를 이제 합니다. Và sau cuối mình sẽ thông báo là mình bắt đầu công việc. 그다음에 굉장히 중요한 게 이게 지금 발전부하고 커뮤니케이션이 잘못되면 대책은 틀린 요소가 많기 때문에 Thông báo cho cái bộ phận phát điện ấy là bây giờ là một trong những cái công việc rất là quan trọng. 원차는 틀이 발생할 수 있기 때문에 항상 발전부하고 커뮤니케이션을 확실하게 Là cái 하고 bộ phận điều khiển và cái bộ phận phát điện thì lúc nào mình cũng phải 작업 시작된다는 거 알려야 mình cũng 됩니다. phải liên lạc và có communication thường xuyên khi mà mình bắt đầu công việc. 그다음에 이제 작업을 위한 이제 준비를 하는 거죠. Và cũng là cái xác nhận các cái biện pháp an toàn khi mà làm việc. 그다음에 이제 마지막으로 이제 풀박스 미팅을 진행합니다. Và cuối cùng là thực hiện có meeting trước khi là thực hiện công việc. 풀박스 미팅에서는 거기 작업을 참여하는 모든 인력이 해야 될 담당해야 될 업무를 확실하게 분류를 해야 됩니다. Khi mà mình họp ấy thì mình sẽ phải phân rõ công việc từng người là sẽ phụ trách cái việc như thế nào trước khi thực hiện công việc. 그다음에 이제 작업을 진행하면 되는 거고요. Và sau đấy thì từ đó thì mình sẽ bắt đầu thực hiện công việc. 작업이 완료되는 발전부에 반드시 작업 완료했다는 통보를 하고 Sau khi mà hoàn thành công việc thì bắt buộc là mình sẽ phải thông báo là mình hoàn thành công việc với cả là cái bộ phận phát điện. 그다음에 이제 현장을 복구하면 되겠습니다. Sau đấy thì mình khôi phục lại hiện trường. 그다음에 이제 기록을 남기고 작업 보고서를 써야 되는 건데요. Và cuối cùng là mình sẽ lập hồ sơ kiểm tra và báo cáo liên quan 이 đến công việc. 가능한 작업 보고서는 디테일하게 쓰는 게 맞습니다. 그래야 향후에 작업할 때 도움이 되는 거지. Và cái báo cáo công việc này tốt nhất mình nên ghi rất là chi tiết để cho những cái công việc sau của mỗi người là về sau họ có thể nắm bắt thông tin. 그럼 각 인스트루먼트별로 작업 절차를 한번 살펴보도록 하겠습니다. Và bây giờ sẽ xác minh và thực hiện các công tác bảo trì. 먼저 스위치 검규정입니다. Đầu tiên 첫 번째로는 이제 인스펙션 포인트 해가지고 là mình sẽ kiểm tra các cái điểm kiểm tra không cần là kiểm tra những điểm nào. 실제 이 작업 대상인지, 그러니까 이 스위치가 실제 작업 문제가 된 작업 대상인지를 확실하게 확인하고 태기를 해야 됩니다. Nên là khi mình kiểm tra là các cái công tắc hoặc là cái công tắc ấy thì kiểm tra xem là nó 그다음에 이제 뭐 이물질이랄지 먼지랄지 이런 có 것들 cần phải thay thế 제거합니다. hay không, hoặc là nó có bụi, bám bụi, hoặc là nó có nước, hoặc là những cái vật
hay không. 그다음에 스위치를 하고 Xong rồi mình sẽ tách, mình sẽ tháo cái công tắc ra. 그다음에 비주얼 인스펙션 육안 점검을 하고요. Sau đó thì mình có thể kiểm tra trực quan. 그다음에 각 스위치별로 이제 교체하고 교정을 하면 됩니다. Sau đó thì tùy theo từng cái công tắc mà mình có thể thay thế hoặc là mình sẽ điều chỉnh lại các cái loại công tắc. 세부 내용 참조하시면 될 것 같고요. Có thể 여러분들의 bên mình có thể tham khảo thêm những cái thông tin chi tiết hơn ở cái bài giảng ở cái bài trong sách hoặc là cái bài 이 방법이 절대적인 방법은 아닙니다. nhưng mà cái phương pháp này không phải là phương pháp bắt buộc mình phải theo 100%. 여러분 여기 발전소 설치된 압력 스위치나 레벨 스위치 이런 스위치에 맞는 아마 스위치 그 메이커에서 그 조정 방법 이런 것들 다 제공했을 겁니다. Tại vì là mỗi hãng hoặc là mỗi nhà máy sẽ sử dụng một cái loại công tắc hoặc là một cái các loại công tắc này khác nhau, nên là mỗi hãng người ta sẽ có hướng dẫn về việc là thay thế cũng như là điều chỉnh, thì mình sẽ tham khảo thêm ở cái hướng dẫn của từng hãng. 네, 그런 걸 참고해서 거기에 맞는 조정 절차를 만드시면 되겠습니다. Thì mình có thể tham khảo thêm rồi mình sẽ lập riêng cái quy trình cũng như là cái bảng hiệu điều chỉnh cũng như là hiệu thay thế các cái công tắc của mình. 네, 참고 이 그림은 참고용인데 이와 같이 작업 대상을 명확하게 표시할 필요가 있고요. Đây mình bỏ lời để xem ảnh tham khảo là sẽ đánh dấu rõ những cái phần nào mà cần kiểm tra. 네, 이거 터미널 분리하고 한 다음에 명확하게 이런 Khi mà mình tháo cái terminal ra là xong rồi 테이핑 체이나 조련체를 통해서 다른 거와 접촉이 안 되도록 할 필요가 있습니다. sau đó thì mình sẽ quấn cách điện để cho nó không bị tiếp xúc với những cái bộ phận khác. 예전에는 이와 같이 그 테이프로 테이핑하는 방법들을 사용했었는데 Ngày xưa thì thường là sẽ quấn các cái băng dính giống như thế kia. 네, 작업성을 향상하기 위해서 이와 같이 실리콘 튜브를 만들어서 바로 그 떴다 떴다 할 수 있는 Nhưng mà bây giờ thì là họ đã không quấn băng dính nữa mà là sẽ có một cái ống dạng silicone đó, sẽ lắp vào rồi sau lại tháo ra. 이렇게 하면 작업 시간도 단축이 되고 Thì nó sẽ rút ngắn được thời gian làm việc cũng như 아주 là 편리하고 sẽ 좋습니다. đơn giản, nó sẽ đơn giản hóa được cái công việc. 네, 이와 같이 계속 템퍼리처 이런 식으로 조정을 하고요. Và 그다음에 tiếp tục đến việc thay thế cũng là điều chỉnh các công tắc nhiệt độ. 네, 그다음에 이제 오퍼레이션 테스트를 진행하면 되겠습니다. Cuối cùng là mình sẽ kiểm tra vận hành. 그다음에 트랜스미터의 검규정 작업 내용인데요. Đây là cái quy trình kiểm tra cũng như là hiệu chuẩn cái bộ truyền. 이 절차를 참조하시기 바랍니다. Để các cái bước mà mọi người có thể tham khảo trên tài liệu phần. 이 하트 커넥션 부분은 이건 그 커뮤니케이션 일종의 툴인데요. Nó cái phần kết nối hát. 여기서 이것을 사용할 수도 있고 안 할 수도 있습니다. Có thể là ở bên mình có dùng cái kết nối dạng hát này hoặc là không. 어쨌든 저희는 트랜스미터 교정할 때 이 하트라는 이 하트 커넥션을 이용을 해서 트랜스미터 커뮤니케이션 하면서 교정을 하고 있습니다. Khi mà bảo trì cũng như hiệu chuẩn bộ truyền thì ở bên Hàn họ có dùng cái kết nối dạng hát này, nên là họ sẽ có một cái bước là kiểm tra, nhưng mà không biết là Việt Nam mình ở nhà máy của mình có dùng cái bộ kết nối đấy không? 예, 교정이 완료되면 오퍼레이션 체크를 하면 됩니다. Ở đây cũng vậy, sau khi mà mình bảo trì hoặc là mình thay thế điều chỉnh xong rồi, hiệu chuẩn xong rồi thì mình sẽ phải kiểm tra vận hành. 네, 다음은 컨트롤 밸브입니다. Tiếp theo sẽ là van điều khiển, mình sẽ hiệu chuẩn cũng như là bảo trì van điều khiển. 마찬가지로 처음에 점검 대상을 확인을 하고 Cũng giống như vậy, đầu tiên là mình sẽ phải kiểm tra cái vùng cần phải check, cần phải bảo trì cũng như là hiệu chuẩn. 네, 거기에 들어가는 에어를 차단하고요. Mình sẽ phải ngắt khí này. 그다음에 거기 남아있는 에어를 벤틀 시킨 다음에 Rồi ngắt toàn bộ cái bộ điều áp khí. 그리고 나서 액세서리를 제거하고 Mình sẽ sau đấy thì mình sẽ tháo các cái phụ kiện cái van điều chỉnh ra. 그러고 나서 이제 교체 및 교정을 Sau 진행하게 đấy thì mình có 되겠습니다. thể thay thế hoặc là mình hiệu chuẩn.
이 오퍼레이션 체크할 때는 컨트롤 밸브 같은 경우는 cuối cùng là mình sẽ kiểm tra vận hành. 컨트롤 밸브 같은 경우에는 이런 식으로 궤도를 나눠서 단계별로 시험할 것을 권장합니다. Đối với van điều chỉnh thì họ sẽ chia theo từng giai đoạn giống như phía dưới 0,25 đến 50, 75, 100% để mà mình kiểm tra điều khiển. 그다음에 악세사리를 다시 붙이고 Sau cuối cùng là mình sẽ lắp lại những cái phụ kiện 공기를 공급하면 되겠습니다. sau cùng là cung cấp không khí. 이건 참고용인데 우리가 컨트롤 밸브의 상태에 따라 가지고 어떻게 작업을 해야 되는가 원인이 뭔가를 나타내는 그런 표가 되겠습니다. Ở đây chính là thầy đưa vào cái tài liệu để mình tham khảo các cái phần nguyên nhân cũng như là biện pháp khắc phục để van điều khiển tùy theo tình trạng của nó. 액추얼 구동기가 리크될 때 Ví dụ như là khi mình bị rò rỉ ở cái bộ chuyển động 등 이런 여러 가지 hoặc 그 là có 문제 rất là nhiều các cái trường hợp ở bên dưới nữa. 비정상 상황에 대한 원인과 조치 내역이 나와 있으니까 참조 바랍니다. Mọi người có thể tham khảo từng cái biện pháp khắc phục cho từng trường hợp, 1, 2, 3, 4, 5 là các cái trường hợp khác nhau thì nó sẽ có biện pháp cũng như là nguyên nhân khác nhau để mọi người có thể tham khảo trong tài liệu của thầy. 네, 그 다음에는 이제 분석기에 대한 교정과 교정 및 시험이 되겠습니다. Tiếp tục là sẽ là phần bảo trì cũng như là hiệu chuẩn cái thiết bị các cái loại trang thiết bị phân tích. 여러 가지 분석기, 용도산수 분석기랄지 폐하 분석기, 가스 분석기 등이 많이 사용되고 있는데 Có rất là nhiều cái loại thiết bị phân tích ví dụ là phân tích khí hòa tan này, hay là nồng độ ion của hydro này, hoặc là phân tích khí ga. 네, 참조하시기 바랍니다. Thì các cái loại phân tích thì nó sẽ khác nhau nên là mọi người có thể tham khảo trên tài liệu của thầy. 네, 폐하 메타의 교정 방법인가요? Cùng là cái đồng hồ 네, 표준가스를 이용해서 pH. 표준가스를 이용한 가스 분석기의 교정 Bên 방법입니다. cạnh thì là cái thiết bị đo khí ga. 자, 지금 1교시 끝나려면 한 2분 남았는데 질문 있으십니까? Trước khi kết thúc tiết 1 thì mọi người có câu hỏi gì với thầy ở cái phần vừa rồi không? 있어요? 그럼 썼다가 다음에 하겠습니다.